Thanh Thảo và Thanh Trần xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Và thưa quý vị, nghe cái tên chương trình thôi thì chúng ta cũng đã đủ hình dung được cái mức độ rôm rả ngày hôm nay như thế nào. Câu chuyện của một người mẹ khi bắt đầu biết được cái tin vui là mình có em bé, rồi suốt cả một cái giai đoạn mang bầu, sinh con, những tháng ngày đầu tiên sẽ như thế nào. Và đặc biệt hơn nữa là những lời nhắn nhủ cùng với các ông chồng. Chị đã từng cảm giác là mẹ rồi đúng không? 2 lần rồi cưng. Em mới 1 lần thôi mà có rất là nhiều thắc mắc trong cái cuộc đời. Tại sao mẹ bỉm sữa nó quá là nhiều vấn đề như vậy? Và bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ với khách mời đầu tiên. Đó là bạn Đan Quyên đang làm việc văn phòng. Xin được mời Đan Quyên. Chào chị Thảo, chào Thanh, chào quý vị khán giả. Mình tên là Đan Quyên, năm nay 29 tuổi, đang là nhân viên văn phòng. Mình đã kết hôn được 3 năm và có một bé gái bây giờ được 8 tháng. Sau 2 năm kết hôn thì mình mới bắt đầu là có bé. Dạ đúng. Là cũng trải qua đủ cái giai đoạn trăng mật khá dài em ha. Dạ. Vậy thì cái ngày đầu tiên mà em hay tin đó là em có em bé như thế nào? Nó ly kỳ lắm chị. Ly kỳ lắm hả? Tức là em nghi rồi, em nghi là em có bầu rồi. Nói chung là phụ nữ mà mình cũng có cảm giác đúng không? Dạ. Đó, nhưng mà em giấu. Chồng em kêu là mua vé thử đi em. Em thôi chắc không có đâu anh. Lần trước thử rồi không có đó, lần này thử nữa rồi lỡ không có nữa cái mình bị hụt hẫng, sao mình nói vậy thôi. Nhưng mà thực ra là cái nguyên nhân chính là tại vì em ham chơi. Mẹ chồng em mà biết tin em có bầu một cái là không cho em đi chơi. Thế là giống như là trời hại đó chị. Trong cái chuyến về quê đó là em tung tăng mà, tại vì mình chưa biết tin nữa. Thế là đi tung tăng bị té một cái. Từ ở trên bậc tam cấp té xuống, mông chạm đất, lưng thì đập vô cái bậc tam cấp. Thế là cả nhà em là náo loạn luôn. Lúc đó là chưa ai biết em có gì hết, nhưng mà tại vì mình té nặng quá đó cho nên là cả nhà náo loạn luôn. Người mua thuốc, người bóp tay bóp chân, rồi lúc đó là em giống như muốn ngất đi luôn mà. Trời ơi, sau chuyến đó về là em giống như là quảng hồn, mua ve thử liền, tự mình mua ve luôn, không dám nói với chồng luôn. Và phát hiện là có bầu, huống hồn là em bé không sao. Khác với em chút xíu là lúc mà chị bắt đầu có cảm giác thôi nha, là chị đi mua que là đã có ảnh ở cạnh rồi. Thì mình ra mình nói mua que, cái xong ảnh đứng kế bên, ảnh kêu chứ mua 2 que đi thử cho nó chắc. Rất là chắc chắn, chứ không phải là có cái tư tưởng là thích tung tăng giống như em đâu. Em định thích cái chốt trước khi Em cũng vậy, em cũng ham chơi, em đâu có cho thử đâu. Cái là một buổi sáng mẹ chồng que thử, bắt em thử trước mặt luôn rồi thôi. Rồi xong ha. Dạ. Cái đó là coi như là khỏi có đi đâu được luôn ha. Vậy thì khi mà chị có bầu là có những cái kỷ niệm gì mà dở khóc dở cười với ấn tượng khó phai với chị không? Nói chung là 9 tháng thì nó cũng nhiều chuyện lắm. Nhưng mà có một cái chuyện là bây giờ nhắc lại em vẫn rất là ấm ức. Có thể nói là vì cái chuyện này mà em nói nếu mà chồng em không sửa đổi là coi như một đứa thôi, không bao giờ có đứa thứ hai. Căng thẳng nha, căng thẳng nha. Chị Thảo với Thanh biết không, thí dụ như mà người ta mà có bầu á là chồng người ta sẽ chăm sóc đúng không? Em ơi em đói bụng không? Em ơi em thèm ăn món gì anh sẽ mua cho em. Còn chồng em không hề. Chồng em mỗi lần em kêu anh ơi em đói bụng quá, thôi nhịn đi em. Em tức dữ lắm luôn. Thanh thấy sao? Thanh chị thấy ca này kỳ. Em nghĩ là vậy là chồng chị chắc là có lẽ bị ám ảnh với những người phụ nữ mang bầu xong mập thù lù đó chị. Xong rồi cái nghĩ là mình sẽ giúp vợ mình không bị mập như vậy. Nhưng mà thay vì ở trong bữa ăn phải chơi dặn vợ mình ăn rau, ăn đồ, ăn kiêng này kia, nhưng mà chồng chị muốn chị nhịn một bữa. Em không có bị ngán. Cho nên là em không có thèm cụ thể món gì hết á, mà em thèm cả thế giới. Món gì em cũng thèm, cho nên em dễ ăn mà, em dễ nuôi mà. Đâu có thèm cái gì đặc biệt đâu, chỉ có thèm cả thế giới thôi. Là coi như là con người là cũng muốn nhai luôn á. Ngược lại với ông Sơn nhà chị, em có biết là bắt đầu từ khi biết cái tin là có em bé rồi đúng không, là sữa bầu làm tới tấp. Mà một lần pha chị nói là không có dùng cái từ ly nha, ông pha một lần là một lu. Cuối cùng chị trở thành một gấu mẹ vĩ đại thực sự luôn. Lấy chồng xong là 42 kg, mà có bầu đứa đầu tiên lên thành 66 kg. Vậy chị Quyên tăng bao nhiêu ký? Tăng có 5 kg à. Trời hay chưa? 5 kg. Con chị sinh ra bao nhiêu ký? 3,5 kg. Ôi hay quá ta ơi. Có rất là nhiều mẹ bỉm sữa hỏi em là trời ơi chị là trong khoảng thời gian mang bầu chị tăng bao nhiêu ký? Em tăng lên 20 kg. Chị là 22 kg. Đó, còn chị tăng lên 5 kg, chị phải chia sẻ cho người ta biết chứ. Bí quyết là bị chồng bỏ đói. Cuối cùng là cái công thức ăn uống của em mỗi ngày ra làm sao? Thì là em ăn cả thế giới đó chị. Lúc nào em đói là em ăn, chồng em không mua cho em thì em tự em đi ăn.
Nên cái chắc do gen nữa chị. Rồi bây giờ tiếp theo nữa là cái ngày đi sinh, cái ngày mà bụi cho má tới ngày đi sinh rồi thì có kỷ niệm gì? Trời, ngày đi sinh nhục lắm. Sao nhục? Em thấy có dấu sinh rồi hai vợ chồng xách giỏ đi gặp bác sĩ, cái bác sĩ kêu đi về đi, chưa có gì hết á. Bà nôn đó, bà nôn thôi. Xong chưa chị, qua hôm sau hai vợ chồng xách giỏ đi tiếp, bị đuổi về tiếp. Hồi vậy là 2 lần. Dạ, bị đuổi 2 lần. Xong cái tối hôm đó em thấy đau bụng, mà bác sĩ dặn là đau bụng là nhập viện nha. Cái em sợ bị đuổi nữa nên mặc dù đau bụng nhưng em ráng em chịu. Trời, Em không đi, sợ nhục bị đuổi 2 lần rồi lên bị đuổi nữa làm sao. Em đau bụng từ 7 giờ tối, em ráng em chịu đau tới 7 giờ sáng hôm sau. Trời ơi, bà lì thiệt sợ luôn. Nguyên đêm đó là em thức luôn. Người ta kêu là đếm cái đau bụng gì đó, coi Đếm thời gian, từng đếm nhịp, cơn gò, dạ cơn đúng gò, rồi. Là coi như nguyên đêm đó em ngồi em ôm cái điện thoại, ôm cái đồng hồ này nè, rồi em đau bụng cho em ghi lại mấy phút mấy giây. Đau bụng cho em ghi lại mấy phút. Bà làm như là nó ghi tham code mà quay phim vậy đó. Dạ đúng rồi đó chị, em ngồi em ghi lại mấy phút mấy giây em đau bụng, là nguyên đêm hôm đó em đau luôn. Sáng em vô bệnh viện, cái bác sĩ khám cho em, cái bác sĩ kêu mới nở có 1 phân à, mà bệnh viện Từ Dũ là 10 phân mới cho đẻ, mà em mới có 1 phân à. Là em nằm chờ từ 7 giờ sáng cho tới 11 giờ đêm em mới được đẻ. Trời ơi, nhưng mà tới lúc đó là bắt đầu đẻ tự nhiên luôn. Dạ đẻ tự nhiên. Wow, cũng quá giỏi. Mẹ sinh tự nhiên mà con được 3,5 kg. Mà lúc đó thì ông xã có ở trong phòng sinh với em không? Dạ không, chờ ở ngoài. Rồi tới chừng mà sinh xong thì bác sĩ ẵm con ra thì chồng em mới gặp. Mà nhắc lại cái vụ này em bực mình nữa. Nữa đó. Rồi đó, kể đi chị, kể đi. Dạ, tiếp tục. Chồng em nhìn thấy con cái là hạnh phúc lắm. Lấy điện thoại chụp hình con liền, thì mình lúc đó mình nằm mình đau mà mình nhìn mình thấy ôi trời, chồng mình thương con mình quá. Nhưng mà em đâu có biết, chụp hình bóc Facebook mà con nít mới sinh ra đó chị, nó còn lấm lem, dính cái này dính cái kia. Đúng rồi. Cái mặt có y thì lị ra, xong cái chụp hình bóc Facebook y lị. Trời ơi, cái tấm hình đầu tiên con mình xuất hiện trước công chúng mà nó lại không được đẹp. Trời, bây giờ em nhìn lại tấm hình đó em ôi không phải con mình đâu. Rồi, có lẽ là em nhìn coi em nó còn dính, nhìn nó còn dính vậy ở trên mặt nó nè. Em còn hỏi chồng em, ủa đây là con mình nữa. Cái gì vậy Thanh? Ủa đây phải con mình luôn, sao tự nhìn nó kỳ kỳ, sao cái mũi chà bè, nó mặt nó chà bè nè, xong mọi người dính lum quá trời. Em thấy không hề giống em luôn. Không giống em, không giống chồng em, nhìn nó ghê quá vậy. Khoảng 3-4 ngày sau thì nhìn nó mới kiểu giống như là một em bé thực sự, không còn ở trong bụng ra nhìn em còn nhìn em ủa sợ. đâu có đâu ta, sao kỳ vậy ta, chứ con chị từ trong bụng móc ra là thấy nó y chang như là bên nội, y chang luôn, không khác miếng nào luôn. Thật sự là sau 3-4 ngày thì nó mới rõ cái nét lại, thì nó hơi khéo đi một chút xíu so với cái ngày đầu tiên. Nhưng mà thì em nghĩ đi, tại vì chồng em cái niềm vui nó háo hức quá cho nên là phải thì nhưng chia sẻ cũng phải lau cho mặt mũi nó cho nó sạch sẽ, không lau chùi không mà cũng không có thèm photoshop lại mà. Chồng chị thích sự nguyên thủy đó chị, không có thèm photoshop lại luôn, không có chỉnh màu gì luôn, để nguyên như vậy luôn. Trời ơi nhìn nó phải ẩn hình nó đi. Những ngày đầu tiên thôi mà đã như vậy rồi, mà bây giờ trải qua 8 tháng chắc nhiều chuyện nhức đầu lắm hen. Dạ đúng rồi, đau đầu nhất là chuyện con cái đúng không chị? Đúng luôn. Nói chung là 8 tháng qua cái quá trình nuôi con của em nó là cả một cái sự thất bại thảm hại. Ôi ơi, con bạn này mới có 3 tháng thôi, em nói sao để có động lực nuôi tiếp chứ. Chị đừng làm em sợ nha trời. Đó. Không mà thất bại thiệt chị, em cũng nghiên cứu sách vở, nhưng mà đầu tiên là cái chuyện ngủ của nó là em hoàn toàn thất bại. Lúc đầu em cũng bình hỏi đừng có ẵm nó, bà ngoại đừng có ẵm nó để cho nó khóc đi, để cho nó tự nhiên. Mình ẵm nó nhiều là nó sẽ bị quen thôi, rồi nó nhõng nhẽo. Em nói hay lắm. Em biết phương pháp đó, phương pháp easy đúng không chị? Hiện đại đồ là active sleep rồi. Đúng rồi, nói hay lắm mà xong rồi con mình không cho bà nội bà ngoại ẵm, cái mình ẵm luôn. Không ẵm là nó không ngủ, khổ vậy đó. Sao người ta hay quá, người ta để con tự ngủ được, em làm không được. Không, chị cũng đâu để con tự ngủ đâu. Có nghĩa là mình cũng phải có cái phương pháp để cho con ngủ, rồi xong khi mà ngủ rồi thì ok tách ra, và đừng có để sát mình quá. Chứ không phải là ngay từ cái lúc đầu là mình cứ để cho con tự ngủ. Sao tự ngủ được? Con em tự ngủ, tự nhiên ẵm cái nó ngủ. Tự nhiên ẵm cái nó ngủ chị, ẵm hoài ẵm biết ẵm nguyên đêm tự nhiên thấy nó ngủ. Cái giai đoạn ngủ thật ra nó là một cái stress rất là lớn trong 3 tháng đầu, đúng không? Làm sao để con ngủ được ban đêm, rồi còn bú đêm các kiểu các thể loại. Ẵm cái nó hơi ngủ, cái mình để xuống giống như ôm bơm nổ chậm vậy đó chị, để xuống cái nó dậy. Con em là đặt xuống không, đặt xuống nằm cái tay nó vậy nè, bắt đầu dơ nó quơ ra. Ở xung quanh này không có ai đúng không, không có mẹ đúng không, rồi xong khóc, trời ơi khóc nó dò chứ, nó dò chứ, nó phải dò hết. Mà nó từng động tác gì luôn đó hả? Đúng rồi, nó phải vậy nè, nó lạ quá. Xong rồi hê rồi không có mẹ 2-3 khóc. Trời ơi, cho tới tận bây giờ luôn 3 tháng. Dạ không, bây giờ thì tự ngủ rồi, tự ngủ tự giác ngủ. Nhưng mà từ cái giai đoạn mà quơ múa
Lúc đó là em chăm xong rồi em sao? đưa cho bà nội chăm là Đó, đưa cho bà nội chăm là biết tự ngủ rồi, đúng rồi phải không? Vậy là xong rồi, giải quyết được vấn đề ngủ. Con em mặc dù là nó lúc đó nó khoảng 4 tháng thôi mà nó lừa em. Cũng vậy đó, tức là bình thường mấy tháng trước ha là đang ẵm, cái để nó xuống, cái nó dậy liền. Còn bây giờ để nó xuống cái nó ngủ được 5 phút, cái nó dậy nó cười. trời, chắc chỉ mà con dám lừa mẹ. Nó dậy Lên câu hồ quán liền vậy đó. Cái cảm xúc khi mà mình dỗ nó ngủ rồi, cái mình để nó xuống mà nó nằm im luôn, nó hạnh phúc dữ lắm luôn. Xong hai vợ chồng anh ơi ngủ thôi anh ơi, vừa mới đắp cái mền cái nó ngồi lại Tại nó cười. hai đứa la lên chi? Hay là có làm cái gì động đậy cái giường, ví dụ như là dọn dẹp hay cái gì không, đúng không? Thì con nhỏ nó mới thức. Đó là cái chuyện mà con gọi là éo le chứ bộ. Vậy là coi như là rất là thất bại trong cái chuyện cho con ngủ, đúng Dạ không? đúng rồi. Rồi tới vấn đề ăn của con. Một bà mẹ mà rất thích nghiên cứu sách vở và áp dụng một cách rất là hiện đại. Ông bà nội bà ngoại đừng ẵm để cho nó ngủ, thế thì bà nội bà ngoại đừng đút để cho nó tự ăn à? Đúng rồi, cũng có áp dụng ăn kiểu Mỹ là tự ăn tự bóc đó chị. Nhưng mà nói chung là tại vì em đi làm, hai bà ở nhà nên là cũng không dám ăn, kiểu đó lỡ nó có hóc gì hai bà không có xử lý kịp. Cho nên em mới quyết định là sẽ ăn kiểu Nhật. Không, kiểu Mỹ không được mình qua kiểu Nhật. Đúng rồi, kiểu Mỹ không được mình qua kiểu Nhật. Đi vòng quanh thế giới là con mình biết ăn liền. Đó, cái em mới nói hai bà là hai bà nấu cháo riêng nha, nấu đồ ăn riêng nha. Đó, nghiêng ra như vậy nè, người Nhật người ta ăn như vậy đó. Người Nhật người ta ăn chứ con em là người Việt Nam nó không có ăn như vậy. Trộn hết vô nó mới ăn, còn bây giờ tách riêng ra nó không ăn. Nhưng mà trộn hết cho nó ăn cũng là một giải pháp cho ok chứ. Dạ đúng rồi, nhưng mà lúc đầu em bị sao kỳ vậy, sao con mình nó không giống con người ta nói là ăn kiểu Nhật thì mới đỡ ngán hơn, bé nó mới ăn được nhiều hơn, nhưng mà em để riêng nó không ăn nè. Đó là cái câu mà rất là nhiều mẹ mắc phải, tại sao con mình không giống con người ta? Mỗi đứa trẻ là một cá thể mà. Em từ sai rồi. cái gương mặt, từ cái tính tình, từ cái ngày sinh tháng đẻ, cái giờ phút đó, thấy chưa? Có thử cho nó kiểu khác chưa? Thì đó, bây giờ là ăn kiểu Việt Nam, nó là người Việt Nam nó ăn kiểu Việt Nam, tức là mấy bà cứ trộn hết vô, trộn cháo rồi rau củ quả thịt cá gì cứ trộn hết vô thì con em nó lại chịu ăn. Thì sau này khi mà bé lớn rồi bắt đầu có cảm xúc rồi đó, mình có xảy ra cái chuyện mà tranh giành tình cảm không? Ý là con gái là hay theo cha đúng không? Đúng rồi, em nghe câu đó rồi đó. Con em ở nhà nó theo tất cả mọi người trừ em. Em đang ẵm nó, cái bà nội bà ngoại đi ngang, cái nó đòi bà nội bà ngoại, nó không coi em ra cái gì hết. Rồi tối ngủ vậy mới nhục nó nè, ba nó đâu có ngó ngàng gì tới nó đâu, mà tới chừng nó ngủ rồi là nó quay qua nó ôm ba nó ngủ, nó quay lưng vô người em, nó không coi em ra cái củ khoai lang gì hết. Em cảm thấy bị tổn thương sâu sắc. Đó là con lừa mẹ, bây giờ con khoan mẹ. Trời ơi, đẻ ra mà làm vậy trời, buồn chị, buồn tổn thương. Xong cái em mới tức quá, em mới nói không, con thật ra là nó thuận bên phải cho nên nó quay bên phải, mình đợi chỗ đi. Đúng rồi. Hay. Em mới kêu chồng đổi chỗ, chồng em đâu có chịu, mà em 1-2 em xô ổng qua, em giành cái chỗ của ổng em nằm, cái xong cái nó quay lại ngược lại. Đó, thấy chưa chị nghe cái hình dung cái câu chuyện là chị biết cái mùi nó như thế nào rồi. Nói chung là bây giờ em cái giường em 4 đầu là em quay đủ 4 đầu rồi đó. Nói chung là em phải coi lại là cái cách em dỗ con, em thương con như thế nào. Chứ chị thấy 99% nha, con á, mặc dù là đôi khi là mẹ không chăm nhiều bằng các bà, thế nhưng mà thấy mẹ đi về bóng dáng thấp thoáng hay là nghe tiếng thì đã chồm bò đi kiếm rồi. Còn em sao kỳ vậy? Em cũng không biết nữa, mình cũng chơi với nó, mình cũng thương nó, mình cũng dỗ nó, rồi mình cho nó bú. Bà ngoại đi làm về đó là nó đang chơi trong phòng khác đó, cái nó bỏ ra nó mừng bà ngoại. Còn em đi làm về nó quay qua nó cười quay vô chơi tiếp. Mình phải bò lại mình mừng với nó được không? Đúng rồi, mình làm ngược lại đi. Mình làm ngược lại nhiều khi tạo hiệu ứng, sao chị bò qua bò lại nó chứ? thích cái hiệu ứng bò của em, nó sẽ thích em, nó quay ngược trở lại sao? Bây giờ cuối cùng là 8 tháng rồi mà thất bại trong chuyện ngủ nè. Rồi chị là một chủ thất bại. Rồi thất bại tới chuyện ăn ha. Rồi xong rồi bây giờ là tranh giành tình cảm là cũng thất bại luôn. Vậy cuối cùng em thành công cái gì hả em? Chắc là cái vụ mà giảm cân đi. Em dễ thương quá hả? Em lên có 5 kg mà bây giờ em chia sẻ với người ta chuyện giảm cân. Nó vui hết sức vậy đó. Đứa con đẻ ra 3,5 kg, trong người còn 1,5 kg, trong đó nước ối với cái bánh nhào hết. Ủa vậy chị có bao giờ chị bị stress nặng về cái sức khỏe của mình chưa? Ý của Thanh là sau khi mà sinh xong rồi đó là các mẹ có quan tâm tới cái chuyện mà bắt đầu là đi kiểm tra sức khỏe, mà thường là cái năm đầu tiên là mình hay bỏ qua đó. Công ty em có cái khám sức khỏe định kỳ, cho nên là khi mà bé được 4 tháng thì là cũng đến cái ngày đi khám về khoảng 1 tuần 2 tuần sau thì bệnh viện gọi điện, kết quả khám của chị hôm trước thì cổ tử cung phát hiện bất thường. Bây giờ em sẽ chuyển máy cho bác sĩ nói chuyện với chị nha. Rồi bác sĩ nói chuyện với em. Trời, nói cái gì nhiều dữ lắm.
nói mà tùm lúc lum đó tà là la. đầu óc em không thể nào vô Mà được. đúng là đầu óc em không có vô được cái chữ nào hết. Nó nói cái gì mà em chỉ nghe được kết luận cuối cùng là em lên sớm bệnh viện để xét nghiệm lại, kiểm tra coi có phải là ung thư hay không. Đất trời sụp đổ luôn. Lúc đó bé mới có mấy tháng nhỉ? Thời điểm đó là 4 tháng. Xong rồi cái người đầu tiên mà em chia sẻ cái cảm xúc đó. Em nói với chồng em nhưng mà mình lại nói theo kiểu là giống như mình tỏ ra mạnh mẽ, Lạc là quan, không đúng có không? gì hết. Nhưng mà suốt một tuần lễ chờ cái kết quả đó là ngày nào cũng ôm con khóc. Cái tuần chờ kết quả chị nghĩ là cái cảm giác nó khủng khiếp lắm. Mình đã bị nghi ngờ như vậy rồi, bây giờ đi xét nghiệm và chờ cái kết quả trong 7 ngày đó. Khi mà em ôm con khóc 7 ngày như vậy, chị nghĩ là chẳng lẽ chồng em không biết? Nói chung đi làm cả ngày em cũng không kể. Tới lúc chồng em về thì em cũng bình thường. Chị đã bị trầm cảm sau sinh mà chị còn không chia sẻ với ai nữa là chị sẽ còn bị nặng hơn. Đúng rồi. Chị là phải chia sẻ với một ai đó, ví dụ không phải chồng mình thì cũng phải là bạn mình, mẹ Hoặc là mình, mẹ hay gì đó. ruột á. Dạ. Chứ mà chị mà ôm trong lòng, chị ôm con chị khóc vậy nè là còn không có bao giờ hết được hết á. Thế thì trải qua một cái tuần rất là nặng nề như vậy, khi mà biết cái kết quả rồi thì lúc đó em như thế nào? Thì cái hôm mà đi lấy kết quả đó thì là em bắt chồng em đi theo. Rồi kết quả làm sao chị? Lấy kết quả thì không có gì. Nãy giờ chúng ta có phút giây lắng động. Mình như vậy nè, kết quả sao em? Kết quả thì không có gì. Không gì chị, không bị gì hết. Nói chung là nó là một cái cũng là tổn thương, có bất thường thiệt. Cổ tử cung của mình nó bị tổn thương sau sinh đó, chứ không có phải là gì hết. Nhưng mà người ta vẫn kiểm tra cho chắc ăn. Xong rồi em ra em nhìn thấy chồng em trả thù, quyết tâm trong một tuần lễ qua là không quan tâm tới mình, đúng không? Trời ơi, không trời lắng nghe ơi. tới mình, đúng không? Mình lo lắng bệnh tật mà không quan tâm tới mình, đúng không? Bây giờ em bắt là dẫn em đi ăn liền. Chị sao chị dễ dãi, chị dễ bị mua chuộc bởi đồ ăn á chị. Em Nói không nghe thấy nè, vậy nãy giờ từ đầu. mình nghe nói là trả thù, cái mình đang hình dung Trời một ơi, cái làm phương gì pháp ghê gì đó lắm nha, kinh khủng kiểu khiếp lắm. trời. Là ví dụ như em phải giả bộ để em nói với anh như thế nào, hay là sao để cho anh biết cái cảm xúc của Đúng rồi, mình. thường em sẽ như vậy. Sao đi ăn sushi hết rồi đó. Ok, chắc Có có người phụ nữ là có cái quan điểm trả thù nó khác mình. Dạ, rồi, xin đợi. Giờ chúng ta sẽ lái qua một cái chuyện nó thầm kín của vợ chồng. Thường á, là sau khi có bé đầu tiên á, là tình cảm của vợ chồng cũng như là những cái khoảnh khắc mà chúng ta dành cho nhau nó sẽ khác đi với cái thời mà son rỗi 2 năm kia. Thì bây giờ cái cảm xúc của em, cảm xúc của ảnh như thế nào? Hai người có chia sẻ với nhau câu chuyện đó không? Chồng em cũng lạ lắm chị. Lúc mà em đi khám sức khỏe đó, đi vô cái phòng khám phụ khoa, cái bác sĩ mới hỏi em là lần gần đây nhất là hồi nào. Cái em kêu em mới sinh. Bác sĩ hỏi ủa em sinh được 4 tháng rồi mà. Cái em nói dạ thì vậy đó. Bác sĩ hỏi trời ơi kiêng gì mà lâu dữ vậy? Đâu có cần kiêng đâu em, sinh xong là mình có thể làm chuyện đó được rồi mà. Em kêu dạ không, em không có kiêng. Không có kiêng sao 4 tháng rồi không có đụng chạm gì hết hả? Cái xong em nói ủa chuyện này lạ lắm hả ta? Cái em mới về em nói với chồng em, anh bác sĩ hỏi em vậy sao em trả lời vậy đó? Bác sĩ nói là mình không có cần kiêng gì hết á. Chồng em vậy hả em? Xong vậy thôi. Vẫn cứ tiếp tục qua tháng thứ 5 và tháng thứ 6. Dạ 8 tháng luôn rồi. 8 tháng luôn rồi. 8 tháng luôn rồi. Giống như là nó thành một cái thói quen đó chị. Giờ chúng ta ở như hai người bạn già. Tuổi xế chiều không cần động đậy. Không, thí dụ bây giờ nếu mà nói về cái chuyện chủ động là từ em đi thì anh sẽ từ chối thì sao? Hay là em cũng không thèm chủ động luôn? Thì em nói vậy rồi đó. Mà giờ chồng không chủ động thì thôi. Căng ha, vụ này căng ha. Ví dụ có người đẩy người đưa đúng không? Giờ Thì em đẩy cái rồi không đưa thì thôi. đẩy luôn, đẩy cái chuyện nó ra xa luôn. Em muốn động tới luôn. Mà chị có buồn không? Chị cảm thấy đóng đứt trong người không chị? Tại vì mình chăm con mà nên là mình cũng mệt. Đó, tối dỗ bé ngủ xong rồi là em lăn ra em ngủ. Rồi tất cả là tại vì con. Dạ. Còn chồng em á là cũng tội nghiệp, chắc là cũng mệt quá nên là không có thời gian để nghĩ tới chuyện đó. Tại vì thí dụ như em chăm con sao em lăn ra là em ngủ được liền. Còn chồng em á là không có, chồng em khó ngủ chứ lắm. Con mà khóc một cái là chồng em thức luôn tới sáng. Cho nên là chắc là ông cũng bị trầm cảm sau sinh đó chị. Phải có cách giải quyết chứ, lẽ bạn già tuổi xế chiều vậy hoài. Thì hồi 4 tháng là em đã nói vậy rồi đó. Mà không có gì thì giờ sao nữa giờ. Bây giờ qua 5 tháng mình nói lại, 6 tháng mình nói lại, 8 tháng mình nói lại. Vậy thì cho tới cái thời điểm này chị có điều gì mong muốn nhắn gửi tới chồng chị không?
cái chuyện mà em muốn nhắn nhiều nhất. Không nè, đặc biệt cái cô này mỗi lần mà cái mặt cổ mình lên gân á là cái chuyện sắp tới đó nó rất là bình thường, giống như chuyện ăn sushi vậy đó. Rồi em biết Đúng rồi, đó là do chuyện ăn đó. Chồng em bỏ đói em từ lúc bầu cho tới lúc sinh, rồi bây giờ em nuôi con cũng bỏ đói em luôn. Hồi xưa là mình phải ăn để nó vô thai nhi, xong rồi bây giờ mình đẻ rồi thì mình phải ăn để nó có nhiều sữa cho con. Rồi sau này con mình lớn là mình cũng phải ăn để mình có sức mình nuôi con. Nhưng mà chồng mình cứ không cho mình ăn, lúc nào cũng bỏ đói mình hết. Em cũng muốn nhắn nhủ đến chị và chồng chị, nếu lỡ có xem chương trình này thì hãy biết rằng vợ mình đang rất khao khát được ăn và đang rất mong muốn chồng mình sau chương trình này hãy dẫn mình đi ăn nhé. Dạ, mong chị và chồng chị lúc nào cũng sẽ được hạnh phúc viên mãn và ăn đầy đủ hơn nha chị nha. Dạ. Nhưng mà thật sự chị nghĩ như này, tất cả những cái thất bại, những cái stress và những cái mà em cảm thấy là em không thành công trong cái việc nuôi con, nó cũng xuất phát từ cái cảm xúc của mình và từ cái chuyện là mình không giải tỏa được cảm xúc. Vậy nên chị mới có 3 năm đầu tiên và mới có một bé đầu tiên, thì chị hy vọng rằng là hai vợ chồng sẽ có nhiều giây phút ngồi lại với nhau hơn trên bàn ăn trước những cái món ăn rất là hấp dẫn. Chúng ta có thể kể cái câu chuyện là mình không hài lòng cái gì, mình không thích cái gì, mong muốn chồng thay đổi cái gì. Chị nghĩ nó sẽ hấp dẫn hơn, đồng ý không Thanh? Dạ. Và hy vọng là cái chương trình Chat với mẹ bỉm sữa ngày hôm nay chúng ta sẽ gợi mở ra được một câu chuyện của một nhân vật mà đâu đó vẫn thấy được hình ảnh của các mẹ bỉm sữa hay là những gia đình nhỏ khác, để rồi mỗi một tuần chúng tôi sẽ mang đến cho quý vị những cái khía cạnh mà chúng ta thấy những hình ảnh của mình trong đó. Thưa quý vị khán giả, chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng vào lúc 15h20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Mời quý vị khán giả cùng đón xem. Hoặc chúng ta có thể xem lại tại kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Lớp TV. Và hẹn gặp lại mọi người vào chương trình tuần sau. Dạ. Có bầu nha, cứ ngủ hoài, đụng đâu ngủ đó. Ngán ngủ chứ không phải ngán ăn. Trước khi đẻ chị dữ, sau khi đẻ xong chị hiền hơn không? Khi mà con mèo á mà bị dồn nó chân tường á thì nó cũng sẽ thành con hổ. Huống chi chị là con hổ sẵn rồi. Trầm cảm thì hay nghĩ đến tự vận. Em không có cái gan để nghĩ đến cái chuyện chết luôn. Những người mà họ hung dữ rồi này kia, thật ra người ta dễ tổn thương lắm, người ta mỏng manh lắm. Dạ.